Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Lam Rim. Chúng ta nhìn thấy bức ảnh đẹp đẽ này ở đây của một người mẹ với đứa con của mình. Đây là câu chuyện có thật. Đừng quên, chúng ta đang kể về câu chuyện này của nữ tu tên là Hoa Sen Xanh hoặc Hoa Sen Indigo. Bởi vì Ngài Pabongka Rinpoche muốn minh họa rằng khi chúng ta trải qua cuộc đời, nhiều thứ thay đổi, nhiều mối quan hệ của chúng ta thay đổi, chúng ta không bao giờ biết chuyện gì đã xảy ra trước hay sau kiếp sống này. Đó là chủ đề đằng sau câu chuyện này. Chúng tôi đã đến bản kinh về người khôn ngoan và kẻ xuẩn ngốc, kinh Hiền Ngu. Chúng tôi đã tìm thấy câu chuyện này và chúng tôi đang kể toàn bộ câu chuyện. Đó là lý do tại sao Lam Rim này lại mất nhiều năm như vậy. Tôi đã được sinh ra trong một Kundugurik. Đây là một kiểu gia đình đạo Bà La Môn, được gọi là những du sĩ. Họ không giống như những người Bà La Môn, nhưng họ là một gia đình đạo Hindu đáng kính. Tôi đã được sinh vào Khomo, nhân tiện tim, có nghĩa là tôi như là một người phụ nữ. Khomo Pamayang Riche, bố mẹ của tôi thuộc một tầng lớp cao. Và Chumbay, ngoài ra họ cũng rất sùng đạo. Và họ đã tìm cho tôi một người khác cùng tầng lớp để làm chồng. Manduchepa, anh ấy rất có học thức. Richedan Dembusik, anh ấy biết kinh Vệ Đà. Anh ấy là một bậc thầy về kinh Vệ Đà, một người chồng rất đáng ao ước. Sela Phakmatang, họ gả tôi cho anh ấy. Nấy, đây Chuma Chede, tôi đã trở thành vợ của anh ấy. Chuma có nghĩa là một người bé bỏng, một quý cô bé bỏng. Và nó có thể có nghĩa là vợ, nhưng nó cũng có thể có nghĩa là vợ nhỏ, nếu người kia có hai vợ. Thepui, Yang Yopachuto, chúng tôi đã có một đứa con với nhau. Sau đó, mẹ chồng tôi qua đời và tôi đã trở thành Semche Yepa với $100 tim. Tôi hy vọng bạn có thể nhìn thấy nó trong những ghi chú. Semche Yepa. Tôi đã mất khoảng 10 phút để tìm ra nó. Hãy nghĩ về bối cảnh. Cô ấy đã kết hôn. Không đúng, thôi quên nó đi, cô ấy đã có thai. Con hiểu rồi. Cô ấy đã trở thành người mang thai. Nó thật dễ thương. Cuối cùng tôi đã nói, vâng, được rồi. Xem chim Gia Park Hill này, cô ấy đã có thai. Và Kim Thop, cô ấy có những người hầu trong nhà, những người giúp việc trong nhà. Tôi đã nói với người hầu khác, với những người hầu trong nhà, Komola Semchajia, tôi có Semchen, tôi có thai. Dawayang Sang, và đã đủ tháng, có nghĩa là 9 tháng đã trôi qua hay gần 9 tháng. Đưa nhiêu ấy, thời gian đã gần kề. Nếu tôi sinh con ở đây, trong ngôi nhà này, Sopo, thì ở đây sẽ có một chút hơi không sạch sẽ, và Mitup, hơi không thuận tiện. Vì vậy tôi nghĩ, tôi sẽ về sinh con ở nhà của bố mẹ tôi. Komola Lexo. Những người hầu trong nhà tôi đã nói với tôi, đó là một ý kiến hay. Sisente. Kaoshuni Dropne. Vì vậy, hai cặp vợ chồng người hầu đã đi cùng tôi. Kang Ne Pusik Kang Chite. Tôi đã mang một đứa con theo tôi. Pama Dopa Songwale. Và tôi đã đến nơi bố mẹ tôi sống. Tôi đã về với bố mẹ mình. Lam Chê Sambichempa. Nửa đường tới nhà của họ dọc đường. Ngheo mì đeo quả kiểu, tôi cảm thấy một cái gì đó khó chịu trong tử cung của mình. Sinh Sikit Trung Trừ, chúng tôi đã dừng lại ở một gốc cây. Nam Chê Samna, khoảng nửa đêm. Phu Seso, con tôi đã được sinh ra, con trai tôi đã được sinh ra. Komo Kim Thak Thang, Lapsik, vậy nên bây giờ cô ấy đã có 2 cậu con trai bên cô ấy và 2 cặp vợ chồng. Một trong 2 cặp vợ chồng dựng trại gần đó.
nơi tôi đã sinh con của mình. Sam ở Durki Simple, họ đã bị tấn công bởi một con rắn trong đêm đó. Samuel Perna, Chang họ đã cố gắng gọi to, nhưng không ai nghe thấy họ. Nam lang thề, và rồi mặt trời mọc vào sáng hôm sau. Thế nà, và tôi đã nhìn về khu cắm trại của họ. Tôi thấy rằng con rắn đã giết họ, đã đầu độc họ bằng chất độc Lukeang, Sipagyoto, và ăn hầu hết cơ thể của họ. Desena Komo Kamde, tôi đã ngất đi vì cú sốc và tôi ngã xuống. Salakewa, cuối cùng tôi đã nằm trên mặt đất. Và rồi cậu con trai lớn cũng đã ở đó rồi. Cha của cậu bé cũng chết, bị giết bởi một con rắn khác. Thông nấy, Khe chun đế nơ thấy. Tôi đã khóc hét lên trong đau khổ và khóc lóc. Pu Ngô Pê Kê Kỳ, không mày giang chia sàng. Xin lỗi, cậu bé đã bắt đầu khóc và điều đó đã đánh thức tôi dậy. Khi cậu bé nhìn thấy cha mình đã chết, cậu bé đã khóc và điều đó đánh thức tôi dậy. Đứa trẻ lớn hơn này, vậy nên bây giờ tôi có 2 đứa con. Tôi có một đứa con trai trước đứa mà đã đi bộ vào rừng với chúng tôi để đi về nhà bố mẹ của tôi để tôi có thể sinh đứa con kia. Nhưng đứa con kia đã được sinh ra đột ngột vào ban đêm, vậy nên tôi đã đặt đứa lớn trên lưng của tôi. Khua du top, lại có khua, một gánh nặng ở trên lưng. Pu chung quần ấy. Nhân tiện bản kinh đó thì đặc biệt khó, bởi vì trong một câu này có 1, 2, 3, 4, 5, 6 lỗi chính tả. Thộp, Phu Chung Hòa, Papa Kiệt thế. Tôi đã đặt đứa nhỏ hơn, đứa con mới ở trên hông của tôi. Tôi vừa đi vừa khóc lóc, xong, tôi bước đi và bước đi. Lam Giang em tạt xịt tế. Và sau đó tôi đã đến một phần của một khu hoang sơ của khu rừng, khu hoang vu của khu rừng. Giang Mì Chùa. Tôi không thể tìm thấy bất kỳ ai để giúp đỡ tôi, không có người nào khác trên đường. Và đang băng qua một khu vực hoang vắng. Mà Nhia Tổ, có từ Nhia mà chúng ta đã biết để tìm hoặc để định vị. Pana Chuchenpo, Pana ở đây có nghĩa là đến một lúc trong khoảng giữa thời gian đó, ở một nơi nào đó trên đường. Chuchenpo Siyete, chúng tôi đã đến một con sông lớn. Chui Khat Sơn bị sai chính tả, Yangtze Nasate. Con sông rất rộng và rất sâu. Phu Nhi Kama Thech này có nghĩa là tôi đã không có khả năng về phương tiện để mang cả 2 đứa trẻ. Vì vậy, có một cách sử dụng tuyệt vời cổ xưa của từ take, có nghĩa là để có khả năng để mang theo. Nhi Kamatek, tôi không thể mang cả 2 đứa trẻ qua sông. Vì vậy, Phu Chê Hòa Nhĩ, Chui bị sai chính tả, Cholo Tuyệt Sạo, lỗi chính tả cực kỳ khó. Tôi đã bỏ lại một đứa lớn hơn ở bờ bên này. Và sau đó, tôi đã mang đứa con trai nhỏ hơn, đứa sơ sinh. Phu Chung Ru Kia Tê, tôi đã bế nó, paddle to Keo, và tôi lội băng qua bờ bên kia sông. Sau đó, tôi đã quay trở lại từ chia này, có nghĩa là quay trở lại, và Chewa Suong, có nghĩa là tôi đã quay lại để đón đứa con trai lớn ở bờ bên này, đứa mà tôi đã bỏ lại trong khi tôi bế đứa sơ sinh sang bờ bên kia. Cô ấy đã đặt đứa trẻ sơ sinh xuống đất và quay trở lại. Puya Ma Ông. Ở đây thật khó hiểu bởi vì từ ma này không phải là ma ông, mà là ma ông. Đứa con trai lớn thấy mẹ nó đang tới. Chui na đi su. Vì vậy, nó đã bước xuống sông. Súc nấy su kia, nó đã bị cuốn đi bởi dòng nước. Komo, nhạc nã, tôi đã với tới nó. Thốc chu quầy má, ma xin, sai chính tả.
Nhưng tôi đã không đủ sức mạnh để giữ nó. Tôi đã nắm được cánh tay của nó, nhưng tôi không thể tiếp tục giữ nó lại. Tôi không thể tiếp tục giữ nó. Dòng sông đã cuốn nó đi. Đến này, chia Phado Tuchin. Đây là một phần của Phado Tuchin trong hình thức cổ xưa để đi đến bờ còn lại. Chia có nghĩa là tôi đã quay trở lại. Vì vậy tôi đã quay đầu và đi trở lại phía bên kia sông. Phu Chungoyang. Changki có nghĩa là một con sói, đồng cỏ hoặc một con sói. Sơ thì quá khứ, đã ăn. Tôi đã nhận ra đứa con sơ sinh đã bị ăn thịt bởi một con sói ở bên kia sông. Nó chỉ còn là một vệt máu trên đất, một vũng máu nhỏ trên đất. Đó là tất cả những gì còn lại. Deyang, tham này, sai chính tả. Tôi đã bắt đầu đi lang thang trong đau buồn. Riêng xịch lên tệ. Sau nhiều giờ và một vài ngày, sang bằng. Đây là từ sang và sangye, có nghĩa là trở nên ý thức. Vì vậy tôi đã tỉnh táo trở lại. Đây là những từ cổ xưa hữu ích, sang tê, lam đi su tề. Tôi đã trở lại được con đường về nhà bố mẹ của mình. Xong. Tôi đã bước đi và bước đi. Sau đó tôi đã tình cờ gặp một thành viên cùng tầng lớp, người mà là bạn của bố mẹ tôi, tầng lớp du sĩ. Có chuyện gì với con vậy? Tại sao con trở nên nhông mông bạc? Điều gì đang làm con đau khổ? Có một nghĩa cổ xưa của nhông mông bạc. Điều gì đang làm con đau khổ đến thế? Vì vậy, tôi đã kể bao quát với ông ấy toàn bộ câu chuyện. Tam có nghĩa là kể một câu chuyện. Đã kể cho ông ấy toàn bộ câu chuyện. Sai chính tả. Ông ấy cũng đã bắt đầu khóc. Và Komopame Dampina. Và sau đó tôi đã nói, bố mẹ con thế nào rồi? Ông ấy nói, Chia kịp Pame Kim Du Penpa Mesho. Ngôi nhà của bố mẹ con đã bị hỏa hoạn. Kể từ lần cuối cùng con nhận được tin tức từ họ. Pamadam Kim Khang Gimi Tham đấy, mẹ con, bố con và tất cả mọi người trong nhà đều đã bị chết cháy. Ông ấy đã nói với tôi, khi tôi đã nghe những gì đã xảy ra với bố mẹ của tôi đã một lần nữa ngất đi và ngã xuống đất. Sai là Gyalto, có nghĩa là tôi ngã xuống đất, bất tỉnh. Sai chính tả. Sau đó, người cùng tầng lớp đó của tôi đã đỡ tôi dậy, Kim Du Chin ấy, và đưa tôi về nhà bố mẹ của tôi. Komola Pusin, xin lỗi, đến nhà của ông ấy, và đã coi tôi như con ruột của họ. Gia đình đó đã đón nhận tôi và coi tôi như con ruột của họ. Singtupa. Tôi bắt đầu sống ở đó với họ. Theo thời gian, có một người đàn ông khác tiếp cận tôi và chúng tôi trở nên gần gũi và tôi đã kết hôn với anh ấy. Chúng tôi đã tận hưởng tình yêu và niềm vui, có nghĩa là họ đã có sự giao hợp. Semchen, tôi đã trở thành Semchen Dem. Tôi đã trở thành người mang thai một lần nữa. Dawa sang mẹ, khi các tháng đã đủ 9 tháng đúng không? Pu Chung Đề, tôi đã có một đứa con ra đời. Xin lỗi khi đứa con sắp ra đời. Tôi quyết định tôi sẽ cần sự giúp đỡ nào đó. Vì vậy, tôi đã đi đến nhà của một gia đình khác. Tôi đã sinh con trên sàn nhà của họ. Godam Tuche. Tôi đã nhanh chóng mở cửa sau khi tôi đến nhà của họ, bởi vì tôi đoán rằng không có ai ở nhà. Vì vậy, tôi đã đi vào bên trong.
Tôi đóng các cửa lại. Tôi không biết nữa, đã chốt nó lại. Và sau đó tôi đã nằm xuống và sinh em bé. Có từ cho vắt kiệt các nhà tài trợ. Tôi rặn em bé ra. Kiêm tháp Trang Kỳ Nhiết Tế, chủ nhân của ngôi nhà, đã trở về trong tình trạng hoàn toàn say xỉn. Được rồi, rõ ràng hắn là một kẻ xấu. Hắn đã trở về nhà trong tình trạng hoàn toàn say xỉn. Hắn đã đập cửa. Tôi không thể đứng dậy để mở cửa. Vì vậy, bởi vì hắn không thể mở cửa, chốt thế, hắn bực mình và gốt chạc. Hắn đập vỡ cửa xuống. Nan được ông bước vào trong và còn đánh tôi, đã đánh tôi một trận tơi bời. Tôi vừa mới sinh một đứa con. Dakipu Seso. Tôi nói, nhìn này, tôi vừa mới sinh một đứa con. Phu Giàng Sê Tề, hắn đã giết đứa trẻ và chiên nó trong một cái chảo. Hắn đã lấy thân xác của đứa trẻ và chiên nó trong một cái chảo. Trơn để không một giang sao chụp. Hắn cũng đã cố bắt ép tôi ăn thịt đứa con. Puisa Samapha, tôi không thể làm điều đó. Đêm mà sơ thời gian thể, bởi vì tôi sẽ không ăn thịt đứa con. Hắn lại đánh tôi một lần nữa. Nhan kỳ xà chụp, và sau đó hắn nhét thức ăn vào miệng của tôi, nhét thịt của con tôi vào miệng của tôi. Sau khi tôi đã ăn đứa con của mình, tôi đã tỉnh táo trở lại. Daki Sampa. Tôi đã tự nghĩ, Đắc Sê là mê. Tôi không có bất kỳ số nào. Rõ ràng tôi không có bất kỳ nghiệp tốt nào cả. Mê chế lê nhen nào, nghiệp của tôi đều xấu. Kim Tháp Hồ Thể, tôi quyết định từ bỏ cuộc sống gia đình. Và tôi đi tới Varanasi. Choso, tôi đã trốn đến Varanasi. Bên ngoài của thành phố Varanasi, tôi đang ngồi ở một gốc cây. Trong đề Kim Tạc Xuân lịch sử, có một người đàn ông có gia đình còn trẻ ở thành phố. Người đã ra khỏi thành phố để chôn tro cốt của vợ mình. Vợ anh ấy đã chết. Chuma Seper có nghĩa là Poa, vợ của anh ấy đã chết. Và trong cái đề Churudu, bên ngoài thành phố Chumeru Rubu Bene, anh ấy đang chôn hoặc giấu xương của người vợ đã được hỏa táng của mình. Anh ấy đã rất gần gũi với vợ của mình. Rubu Duna. Một lần nữa, mọi thứ bị sai chính tả. Anh ấy đang ngồi khóc ở mộ của người vợ. Và tôi tiến đến gần anh ấy. Anh ấy đã nhìn tôi và nói, cô đang làm gì ở đây một mình vậy? Kiểu như một người phụ nữ Ấn Độ, không bao giờ ra ngoài một mình trong rừng. Anh ấy nói, cô đang làm gì ở đây một mình vậy? Tôi đã kể cho anh ấy nghe toàn bộ câu chuyện của mình. Anh ấy đã đưa tôi đến Jetavana, tỉnh xá Kỳ Viên. Jetavana, khu vườn. Xin lỗi, đây không phải là Jetavana, đây chỉ là một khu vườn chung của Hoàng gia. Anh ấy đã đưa tôi đến khu vườn Hoàng gia, đó là nơi mà Đức Phật thường đi tới. Anh ấy nói, này, hay là chúng ta kết hôn đi, và em trở thành vợ của anh. Tôi nói, cha, điều đó ổn thôi. Em không có chồng. Kyushu Chudu này, chúng tôi đã trở thành vợ chồng. Rinpoche Lumpa. Sau đó không lâu, Kim Đạt, chồng tôi, nay Kim Đạt, trở bệnh. Seipo, anh ấy đã qua đời. Và theo những phong tục hiện thời tại vùng đó của Ấn Độ, nếu người chồng qua đời và người vợ vẫn còn sống,
Duchu là gì, nhớ không? Trong Vajrayana, nó là một nghĩa địa phải không? Theo phong tục tại vùng đó của Ấn Độ, người vợ nên được chôn sống cùng với thi thể của người chồng. Mà điều này vẫn còn xảy ra, các bạn biết đấy. Khomayang Deta Duchu Chukne, vì vậy họ đã chôn tôi cùng với anh ấy. Nhưng sau khi mặt trời lặn, một số kẻ trộm mộ đã đến để đào và thử xem liệu có bất kỳ đồ trang sức nào trên những thi thể không. Họ đã đào xuống đến nơi tôi nằm và thủ lĩnh của băng cướp thấy tôi còn sống. Sorbert vẫn còn sống và khỏe mạnh. Không vậy, đế khéng chú mà, tôi đã trở thành chú mà của anh ấy. Anh ấy đã lấy tôi làm vợ. Tôi không biết tới giờ là bao nhiêu lần rồi. Rinpoche luôn hả? Không lâu sau, Khua Sao mà lấy. Trong một chuyến đi cướp, Khalpur Sek, nhà vua đã giết anh ấy. Anh ấy đã bị quân của nhà vua giết trong một chuyến đi cướp. Vì vậy, đồng bọn của anh ấy đã lấy xương của anh ấy và chôn tôi với chúng một lần nữa. Tôi lại bị chôn cùng với xác của người chồng tiếp theo của mình. Thuana Sasun Tutupalei, tôi đã bị chôn một nửa suốt 3 ngày trong nghĩa địa. Và một Trang Kỳ, một con sói đã đến đào tôi ra. Tôi đoán nó không yêu cầu cô ấy làm vợ nó. Khomayang Duanechunde, và rồi tình cờ nó cũng đào tôi ra khỏi ngôi mộ. Tôi đã bắt đầu suy nghĩ về điều đó. Đi nham được Samsel, tôi đã bắt đầu tự suy nghĩ. Bị sai chính tả, tôi đã làm gì trong kiếp trước mà tệ đến nỗi chuyện này cứ xảy ra với tôi vậy? Tại sao tôi vẫn tiếp tục được cứu vào phút cuối? Tại sao tôi lại tiếp tục sống sót? Ngun Thuna, trong một kiếp trước, có vẻ là có một vị hoàng tử nào đó của dòng tộc Sakya đã vừa được giác ngộ, xin lỗi, trong kiếp này. Senyang, họ bắt đầu gọi ngài ấy là Phật. Sang dày, một hoàng tử Sakya nào đó đã được giác ngộ và mọi người bắt đầu gọi ngài là Phật. Hẳn là ngài có thể nhìn thấy tất cả mọi thứ của quá khứ và tương lai. Vì vậy, có lẽ ngài có thể nói cho tôi biết chuyện quái gì đang xảy ra. Tôi sẽ đi tìm ngài và hỏi tôi đã làm gì mà tất cả điều này lại đang xảy ra với tôi. Tôi đã nghĩ hãy để tôi đi và tìm sự nương tựa từ ngài. Shelter Kemdro. Đây là nghĩa đen của Kemdro, quy y. Khalpur Khel Thekisel. Sau đó cô ấy đã đi đến Jetavana. Đó là Savatthi, thành xá vệ. Đúng, cô ấy đã đi đến ngoại ô, thành Savatthi, để đến các khu vườn của hoàng tử Jeta. Tôi đã đến nơi đó, Kang mà ấy, và từ một khoảng cách xa, tôi đã nhìn thấy Đức Phật. Người trông giống như từ một khoảng cách xa, ngài trông giống như một bông hoa lớn đang nở. Hoặc các bạn có thể nói, ngài trông giống như mặt trăng tròn, được bao quanh bởi các ngôi sao của thiên hà, rất đẹp. Từ một khoảng cách xa, ngài trông giống như thế. Tại thời điểm đó, Đức Phật cũng đang sử dụng Thốc Mê Asanga, vô song của ngài, trí tuệ. Ngài thấy rằng đã đến lúc Dulapap, thời điểm đã đến mà tôi nên là, rằng tôi nên trở thành một đệ tử. Khen này, Sang,
Kính cẩn, Ngài đã đứng dậy từ chỗ ngồi của mình, và Komosuo, Ngài đã chào tôi. Rất đẹp, cảnh này rất đẹp. Tôi thì trần truồng, bởi vì tôi vừa thoát ra khỏi ngôi mộ. Tôi hoàn toàn trần truồng. Ngót xa, vì xấu hổ. Bằng bàn tay của mình, tôi đã che lấy ngực của mình. Khắp nấy, tôi đã che lấy ngực của mình. Tôi chỉ ngồi tại chỗ, bởi vì tôi sợ đứng lên và đến gần Ngài. Và tin xấu, chúng ta sẽ dừng câu chuyện ở đó, bởi vì các bạn sẽ phải quay trở lại để tìm hiểu phần còn lại của câu chuyện. Vì vậy, đây giống như là những chương trình truyền hình nơi mà các bạn phải quay trở lại, vì phần còn lại của câu chuyện giống như một cuốn sách hay. Đúng, giống như một cuốn sách hay. Vì vậy, đó là nơi chúng ta nên tách câu chuyện ra, và chúng ta sẽ tiếp tục nó trong lớp tiếp theo. Nhưng đừng quên tại sao chúng ta lại đang nói về câu chuyện này. Đó là từ kiếp này sang kiếp khác. Đây là một nữ tu, người đã trở thành một vị A-la-hán dưới chân của chính Đức Phật. Cô ấy đã được đào tạo bởi nữ tu đầu tiên, Prajapati. Vì vậy, chúng ta đang nói về các bạn không bao giờ biết một ai đó là ai. Ngay bây giờ, cô ấy là một người phụ nữ trần truồng, điên rồ, người vừa chui ra khỏi một ngôi mộ. Chuyện gì sẽ xảy ra? Hãy tìm hiểu ở lần tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn.